Cũng may nhờ kịp thời phát hiện anh ta đã đẩy hỏa kình của huyết hỏa tà canh xuống chân mới có thể làm giảm bớt sự bá đạo của đòn đánh này. Nhưng kình lực khủng bố đã làm cả một vách đá lớn không thể chịu đựng nổi đổ sụp xuống. Đất đá lao xuống làm đám tăng ni của các am các tự đứng dưới sân của Ma Đà Lan nhược nháo nhác bỏ chạy. Nhìn thấy tảng đá lớn lao xuống, đám người bên dưới Hoài Không liền nhào người xuống trước tung hàng loạt trường đánh vào nó. Trường kình lăng lệ khiến tảng đá lớn như ngôi nhà bị đánh cho nát vụn, nhờ vậy mà đám người bên dưới mới được toàn mạng. Bị thương mà vẫn giúp người khác, tên này thực không hề đơn giản. Nhìn thấy Hoài Không không màng nguy hiểm cứu người khiến Chiến Như Lai cũng phải động tâm. Hoài Không đáng chết, lẽ ra ta đây không cần phải chém giết vẫn có thể ngồi vào chức vị minh chủ tăng ni đồng minh hội. Tiếc là hôm nay nó đã bị người phá hỏng sự sắp đặt này. Đã không thể khống chế được tăng ni đồng minh thì ra đây sẽ một tay hủy luôn nó. Ta đã sớm chôn vô số hỏa dược dưới Phật Thủ Phong, ngày hôm nay tất cả những người trên Phật Thủ Phong này đều phải chết. Vừa dứt lời, Đoạn Lãng liền hất tay làm hiệu, cánh tay vừa được giơ lên thì hàng loạt tiếng nổ dưới chân bức tượng bằng đá khắc trên vách núi liền đổ sập xuống. Bàn tay bằng đá này được khắc ra từ vách núi nên to lớn vô cùng. Những người đứng dưới sân lúc này hoảng hốt cực độ, chỉ còn biết cắm đầu chạy trốn mong thoát thân. Nguy hiểm, mọi người mau rời khỏi Phật Thủ Phong. Kẻ la người kéo hô hoán nhau chạy gấp, cảnh tượng thật vô cùng hỗn loạn. Những người không kịp chạy đều phải vong mạng dưới những tảng đá đổ xuống. Buông tôi xuống, cậu nói không ra hơi mà còn đòi chạy à? Chúng ta phải nhanh chóng rời khỏi nơi này. Lòng Nhi trước giờ ương bướng không chịu nhận sự giúp đỡ của ai, nhưng giờ đứng còn không vững nên Nhất Yêu phải ôm ngang mà chạy. Cuộc chiến này dù kết thúc như thế nào thì chiến thắng cũng sẽ thuộc về hắn. Âm mưu của hắn ta thật là đáng sợ. Nhìn thấy thảm cảnh diễn ra lúc này, Chiến Như Lai cũng không khỏi cảm thấy lạnh người, kinh hãi trước thủ đoạn tàn nhẫn của Đoạn Lãng. Tiếu Phật, ngươi làm bạn với vua như làm bạn với hổ, ngươi làm hổ giận thì sau này tự mà lo lấy đi. Chiến Như Lai vừa dứt lời thì đã có tiếng người đáp lại ông ta không phải là hổ, ta đây còn đáng sợ hơn hổ. Quay đầu nhìn lại thì hai thầy trò Chiến Như Lai đã thấy một ngọn lửa lớn táp đến, từ trong ngọn lửa này bỗng xuất hiện một con dị thú, đó là Hỏa Kỳ Lân. Chiến Như Lai dù hốt hoảng nhưng vẫn lách người tránh được thế tới của Đoạn Lãng. Người nào muốn phá ta đều phải nhận sự trừng phạt, ngươi có bản lĩnh thì cứ việc qua đây. Thấy mình né được chiêu đầu, Chiến Như Lai tưởng là mình ngon liền buông lời thách thức Đoạn Lãng, nhưng với Đoạn Lãng thì đâu cần Chiến Như Lai phải dụ, anh ta đã xoay người lao đến ngay trước mặt. Dù cho ngươi có sức lực sung mãn cỡ nào thì cũng khó lòng mà tiếp được đủ 10 chiêu của ta. Lời nói chưa dứt thì một ngọn lửa lớn đã xuyên qua người của Chiến Như Lai. Một chiêu của ta mà ngươi cũng không đỡ nổi sao? Vậy thì ông làm sao mà cầm nổi Hỏa Lân kiếm? Ông chỉ xứng đáng chết dưới nó mà thôi. Lửa trên Hỏa Lân kiếm quả thực cực kỳ ngụy dị. Lúc này toàn thân của Chiến Như Lai đã quán đầy lửa, cả thân của ông ta bốc cháy như một bó đuốc. Đoạn Lãng vuốt kiếm hất bỏ máu còn dính trên kiếm thôi mà những người đứng gần không may chúng phải cũng phải vong mạng. Nhìn thấy vì mình mà sư phụ chết thảm, Tây Linh Tiếu Phật lúc này cũng cảm thấy hối hận vô cùng. Đám người tăng ni đồng mình đang rồng rắn chạy tục mạng xuống núi thì bỗng đâu hỏa dược và tên từ trong các bụi cây ùn ùn bắn ra, những người đi đầu đều lập tức bỏ mạng. Thấy bị tập kích, các tăng ni lập tức dừng lại thoái lui ra sau, đồng thời hô hoán. Trong lùm cây có tiến thủ, mọi người mau lui lại. Lúc này Hoài Không và Nhất Yêu cũng vừa chạy tới nơi. Hoài Không, chúng ta đã không còn đường chạy, phải làm sao bây giờ? Nhất Yêu thấy trước sau đều có địch, lo lắng cực độ. Các người không chịu phục tùng chủ công của ta thì hôm nay chỉ có con đường chết. Ngươi còn nhớ Nam Man Gia Cát ta không? Hôm nay ta sẽ trả đủ cả vốn lẫn lời cho một trường của ngươi ngày hôm đó. Kẻ thống lĩnh đám mai phục này và đang to mồm chính là Nam Man Gia Cát. Hắn là kẻ đã từng bị Hoài Không cùng Hoài Diệt kẻ đấm người đá đến ngất ở địa bàn của Sư Vương Bảo. Hoài Diệt thấy Nam Man Gia Cát ra tay tàn độc thì gương mặt không giấu nổi vẻ tức giận. Lúc này ở một mỏm núi phía xa có hai người vẫn đang quan sát thế cục từ đầu đến giờ. Y vẫn giết những ai chống cự lại y, không ngờ y vẫn hiểm độc như ngày xưa. Vậy thì chúng ta có nên ra tay can thiệp không? Ta tin cậu trai áo trắng đó sẽ giúp mọi người ở đây giải được nguy hiểm. Hết cách rồi, đành phải dùng đến thiên tội vậy. Đúng như nhận định của hai người kia, Hoài Không lúc này đã phải đưa ra quyết định của mình. Anh ta đã một lần nữa dùng đến hung thú có tên thiên tội. Chốt hộp sắt được mở ra, hàng loạt mảnh kim loại đủ mọi hình thù phóng vút lên trên không cùng thứ ánh sáng kỳ dị. Đây là vũ khí bí mật của Hoài Không ư? Đó là cái gì vậy? Nhìn thấy Hoài Không dùng đến vật mà anh ta vẫn ôm khư khư từ trước đến giờ, Long Nhi và Nhất Yêu tròn mắt dõi theo mắt không dám chớp. Thiên tội vừa mở ra thì vô số tiếng kim loại va chạm vào nhau liên tiếp vang lên lanh lảnh. Thoáng chốc trong tay của Hoài Không đã nắm chặt thứ mà anh ta không hề muốn nắm, vì nó là hung thú nhân gian. Hoài Không khoan thai bổ thiên tội xuống. Con hung thú thế cuồng không gì bì nổi, choàng tới nuốt chửng tất cả con người và vật nằm trên đường đi của nó. Những kẻ núp lùm bên trong rừng cây lập tức bị nó cuốn phăng đi.
Hoài Không thân ở trên không liên tục múa may thiên tội làm con hung thú như giải lụa uốn mình tha hồ uống máu. Nam Man Gia Cát lúc này gương mặt kinh hãi tột độ, miệng nói không nổi nên lời. Mọi người mau đi. Sau khi thu thiên tội về, Hoài Không vội vã thúc giục mọi người rời đi. Hoài Không đã mở đường mọi người mau đi đi, nếu không tên chủ công của Tiếu Phật sẽ đuổi tới sẽ rắc rối to. Nhất Yêu dẫn đầu đoàn tăng ni lập tức rời đi. Mọi người sau khi nhất thời bị thiên tội hấp hồn thì lúc này đều đã hết phê hè nhau chạy bán sông bán chết. Nhưng Hoài Không thì không đi mà đứng lại đoạn hậu, vì anh ta biết rằng đang có một người nguy hiểm thật sự còn ở phía sau. Đám người vừa chạy được mấy bước thì đã có tiếng hét lớn từ sau vọng tới. Muốn chạy ư đâu có dễ dàng vậy. Tiếng hét này kèm với một bóng người loang loáng hướng đến chỗ của Hoài Không. Hoài Không, để Hỏa Lân kiếm kiếm trung tà thần của ta đấu với con hung thú của nhà ngươi. Vừa la lớn, Đoạn Lãng cũng đồng thời quán đầy kinh lực vào Hỏa Lân nhắm thẳng Hoài Không đâm bổ tới. Hoài Không hai tay nắm chặt thiên tội toàn lực quét ngang cản lấy thế tới. Một ánh sáng chói mắt cùng tiếng nổ long trời vang lên, Hỏa Lân kiếm đã va chạm vật lý với nhân gian hung thú. Nhưng Đoạn Lãng đã quá tự tin rồi, sau cú va chạm này Hỏa Lân kiếm đã vụt khỏi tay của anh ta. Điều mà có dầu trí tưởng tượng nhất Đoạn Lãng cũng không hề nghĩ đến. Không ngờ trên nhân gian lại có một thanh tuyệt thế thần binh hung hãn còn hơn cả Hỏa Lân kiếm. Cậu thanh niên mặt búng ra sữa này sao có thể kiềm giữ thu tính trong thần binh này được hay vậy nhỉ? Người áo trắng đứng từ xa xem chùa nãy giờ không khỏi thắc mắc. Hung thú xuất vỏ đã lâu nên sau chiêu này Hoài Không lập tức phải nhét nó vào trở lại trong hộp sắt. Vì nếu để lâu hơn, khi chân khí của Hoài Không xuống thấp thì hung thú sẽ quay xe nuốt luôn cả chủ nhân của nó. Xem ra người không đủ sức dùng nó để sử ra 3 chiêu đâu. Đoạn Lãng quan sát đã phát hiện ra điểm yếu này của đối thủ. Mất đi thần binh thì ngươi làm sao mà địch lại được ta? Vừa nói Đoạn Lãng vừa tung mình lên để ngự lại Hỏa Lân kiếm. Nhưng khi tay chuẩn bị chạm được vào kiếm thì kỳ biến lại xảy ra. Hỏa Lân kiếm đột ngột đổi hướng bay rồi vòng lại đâm thẳng vào mặt của Đoạn Lãng. Giật mình nhưng không hoảng hốt, Đoạn Lãng lập tức phản ứng nhanh lẹ, quay mặt đi hướng khác tránh được một kiếm đoạt mạng. Nhưng mũi kiếm lúc này đã cắt đứt tấm mặt nạ y vẫn đeo hồi giờ. Hỏa Lân rớt xuống dưới tiểu đình, Đoạn Lãng không hề chậm trễ vội vàng lao người xuống ngự lại kiếm. Một cái chạm đất, Đoạn Lãng lập tức mượn lực phóng người phá mái ngược trở lên tìm kẻ phá đám. Kẻ nào có thể chế ngự được Hỏa Lân mau lộ mặt ra. Đoạn Lãng vừa phá ngói chui đầu lên thì đã thấy trước mặt là một cơn cuồng phong cuốn theo vô số gạch đá tạo hình thành một người khổng lồ to tướng như một vị thần. Bực bội vì bị dọa nạt trêu đùa, Đoạn Lãng vung Hỏa Lân kiếm lên chém xả xuống. Giả thần giả quỷ à, mau ra đây. Mau ra đây gặp ta. Đoạn Lãng vung Hỏa Lân kiếm quán đầy hỏa huyết tà canh vào kiếm khí chém thẳng vào cột gạch đá trước mặt. Một tiếng nổ to tướng lập tức phát ra. Khi gạch đá bị chém ra rơi xuống thì từ trong đám khói bụi dần hiện ra một bóng người quen khiến Đoạn Lãng mặt mày biến sắc. A, là ngươi à? Không ngờ ngươi lại bám theo ta như oan hồn các đàng. To be continued.